tình yêu thời trẻ luôn khiến người ta ước ao, ghen tị với những gì nồng cháy, mãnh liệt nhất, còn tình yêu tuổi xế chiều lại là những bình dị, yêu mến rất nhẹ nhàng, kém cỏi nhật. Hình ảnh hai cụ già tình cảm, đầu đeo bờm, cùng dắt nhau đi bộ được đăng tải trên mạng làng mạc hội thế hệ đây đã khiến nhiều người xúc động mạnh, và không ít người đã bày tỏ mong muốn sau này, chuyện tình yêu của họ cũng đẹp và lãng mạn như hai cụ. Một trang fan ba gia lớn đăng tải bức ảnh này kèm theo nội dung, khi mà người chơi được gả cho đúng người. Hình ảnh này đã thu được hơn 27.000 lượt like cùng hàng nghìn lượt chia sẻ của người dùng mạng. Ảnh chụp màn hình. Ngay sau khi hình ảnh của hai cụ già được chia sẻ trên các trang mạng làng mạc hội, rất nhiều bình luận ái mộ cũng như bày tỏ niềm ao ước cũng sẽ gặp được một người yêu mến hết mực như hai cụ. Thành Diêm chia sẻ, giữa bầy bộn lo toan của cuộc sống mà xem hình ảnh đẹp như thế này làm mình cảm thấy thêm yêu đời. Bây giờ mình thế hệ thực sự tin là trên đời vẫn nhiều câu chuyện tình đẹp và cảm động. Tình yêu của hai cụ đúng với câu nói đăng long đầu bạc. Dù tuổi đã cao nhưng nét hồn nhiên, đáng yêu vẫn còn đó. Cụ bà có lẽ vẫn như phụ nữ trong lòng ông, còn cụ ông vẫn vẹn nguyên là hình ảnh chàng trai năm ấy trong lòng cụ bà vậy. Con chúc hai cụ sống thật khỏe và luôn tình cảm, yêu mến nhau như thế nhé. Nhìn hai cụ đeo bờm mà thấy siêu dễ mến. Thật sự không thể tin được. Tình yêu của hai cụ đẹp làm sao? Ước gì tình yêu của mình cũng đẹp như thế. Thử tưởng tượng ra cảnh, mình và chồng sau này khi lớn tuổi cũng yêu mến nhau rồi cùng nhau đi bộ, có những cử chỉ dễ mến như thế. Ôi hạnh phúc lắm đây. Nhìn ông bà mà ái mộ thay chỉ ước sau này có một tình yêu giản dị, yêu mến đến thế, cùng khóc, cùng cười, cùng trẻ lại với nhau, tài khoản Phường Nga bình luận. Ngoài ra, theo nhiều người chơi trẻ, ở cái thời đại mà tình yêu dễ thành, dễ dở như hiện nay, thì hình ảnh đáng yêu mà một mạc, giản dị của hai cụ chẳng khác gì cổ tích giữa đời thực. Đó là minh chứng rõ ràng cho những câu chuyện tình yêu đẹp luôn sinh tồn mãi mãi với thời gian.